guys, today I'm going to be showing you how to make a dress that I'm wearing right now. It's really simple and really cute. Let me show you the whole dress. You can wear it with this belt or without if you want. Let me show you how it looks like without the belt. Like I said, I usually use my own clothes as patterns. So today, I'm going to be using a really simple tank top as a pattern for this dress. And for the skirt, it's really, really easy. You just cut a rectangle, sew on the side, and then attach it to the belt, and then you just hem the bottom up. And if you guys don't have this belt, don't worry. Let me know so I can do a tutorial on how to make your own belt. Thêm một ngày để nhận thêm một nụ cười, muốn qua thêm một ngày để ngày mai lại thấy em, nhìn em lành vai áo đi bên anh trong cơn mưa chiều, cho trái tim anh ấm thêm bao niềm vui. Bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra đang yêu người, bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra đang nhớ em. Làm sao để anh giữ những em đêm ngọt ngào bên em? Làm sao để anh nói ngàn lời yêu thương? Hãy cho anh những nụ cười để nhìn em anh thêm yêu đời. Hãy cho anh những ân cần để thấy lòng mình thêm ấm áp. Hãy cho anh đôi tay này nhẹ nhàng ôm đôi vai em gầy. Hãy cho anh ánh mắt hiền để trái tim bình yên. Thêm một ngày để nhận thêm một nụ cười, muốn qua thêm một ngày để ngày mai lại thấy em, nhìn em lành vai áo đi bên anh trong cơn mưa chiều, cho trái tim anh ấm thêm bao giấc mơ. Bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra rất yêu người, bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra rất nhớ em. Làm sao để anh giữ những em đêm ngọt ngào bên em? Làm sao để anh nói ngàn lời yêu thương? Hãy cho anh những nụ cười để nhìn em anh thêm yêu đời. Hãy cho anh những ân cần để thấy lòng mình thêm ấm áp. Hãy cho anh đôi tay này nhẹ nhàng ôm đôi vai em gầy. Hãy cho anh ánh mắt hiền để trái tim bình yên. Cho anh ánh mắt hiền để trái tim. Hãy cho anh những nụ cười để nhìn em anh thêm yêu đời. Hãy cho anh những ân cần để thấy lòng mình thêm ấm áp. Hãy cho anh đôi tay này nhẹ nhàng hôn đôi vai em gầy. Hãy cho anh đôi mắt hiền để trái tim bình yên. Thêm một ngày để nhận thêm một nụ cười, muốn qua thêm một ngày để ngày mai lại thấy em, nhìn em lành vai áo đi bên anh trong cơn mưa chiều, cho
trái tim anh ấm thêm bao niềm vui. Bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra đang yêu người. Bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra đang nhớ em. Làm sao để anh giữ những em đêm ngọt ngào bên em? Làm sao để anh nói ngàn lời yêu thương? Hãy cho anh những nụ cười để nhìn em anh thêm yêu đời. Hãy cho anh những ân cần để thấy lòng mình thêm ấm áp. Hãy cho anh đôi tay này nhẹ nhàng ôm đôi vai em gầy. Hãy cho anh ánh mắt hiền để trái tim bình yên. Thêm một ngày để nhận thêm một nụ cười. Muốn qua thêm một ngày để ngày mai lại thấy em. Nhìn em lạnh vai áo đi bên anh trong cơn mưa chiều. Cho trái tim anh ấm thêm bao giấc mơ. Bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra rất yêu người. Bỗng dưng sao một ngày anh nhận ra rất nhớ em.